Hôm nay các bạn sẽ được biết Master Data, General Ledger và Sub Ledger hoạt động như thế nào trong một hệ thống kế toán hay là một phần mềm quản trị doanh nghiệp ERP. Cái lý thuyết thì mình sẽ không đi sâu vào nên chúng ta sẽ đi trực tiếp vào một cái file Excel mà mình đã chuẩn bị sẵn để xem sự liên quan giữa ba cái thuật ngữ này trong một cái hệ thống ha. Thì mình đã tạo nên cái file Excel này dựa theo cấu trúc của một cái phần mềm kế toán hay là phần mềm ERP. Nếu các bạn muốn biết rõ hơn cách mà mình đã tạo nên cái file này thì mình sẽ để cái link của một cái video khác. Các bạn có thể xem và nhìn kỹ hơn cách mình tạo nên cái file Excel này. Thì trước hết hãy bắt đầu bằng Master Data. Khi mà chúng ta sử dụng bất cứ một cái hệ thống nào mà thường có dữ liệu thì nó sẽ có một cái thuật ngữ là Master Data, chứ không chỉ là hệ thống phần mềm quản trị doanh nghiệp hay là phần mềm kế toán. Master Data nó là những cái dữ liệu, những cái data mà chúng ta thường xuyên dùng. Chỉ cần nhớ như vậy thôi. Ví dụ như phần mềm kế toán hay là ERP, chúng ta thường có 5 loại Master Data như là chúng ta thấy ở dưới đây. Chúng ta có Customer, Supplier, Bank Account, Items, Fixed Asset. Customer là khách hàng ha. Các bạn thấy ví dụ như một khách hàng thường xuyên thì sẽ mua đồ của chúng ta rất là nhiều, đúng không? Thì trong quá trình hoạt động của công ty thì chúng ta sẽ cần cái thông tin của khách hàng này rất là nhiều. Thì đó là một lý do chúng ta cần nên tạo một cái nơi cho cái master data của cái customer đó. Thì những cái thông tin mà chúng ta thường thấy cho customer master data là mình sẽ cho họ một cái mã số, cái tên công ty, tên cá nhân, tên gì đó, và những thứ liên quan cái như là mã số thuế rồi là địa chỉ. Liên quan đến customer thì rất là quan trọng là chúng ta sẽ có ngày công nợ nếu mà chúng ta cho họ công nợ. Nếu mà chúng ta không cho họ công nợ thì mình để số 0 ở đây. Và hạn mức công nợ, ví dụ như là mình chỉ cho họ mua thiếu đến một mức nào đó thôi. Nếu mà họ đã chạm đến cái ngưỡng đó rồi thì chúng ta sẽ không bán hàng thêm cho họ nữa. Ngoài ra còn rất là nhiều thông tin khác trong Customer Master Data. Ở đây mình chỉ để một số ví dụ mà chúng ta dễ thấy nhất thôi. Đó là những thông tin bắt buộc mà để chúng ta tạo ra những cái giao dịch với customer này. Ngoài ra chúng ta còn có những cái thông tin khác giống như là một cái group để mà sau này chúng ta làm báo cáo xem chúng ta là bán được sản phẩm cho dạng khách hàng nào nhiều nhất ha. Ví dụ như 2 khách hàng này là khách hàng mua lẻ, còn 3 cái khách hàng này là khách hàng mua sỉ nè. Thì sau này để làm báo cáo để chúng ta có thêm thông tin thôi. Và cuối cùng một cái thông tin rất là quan trọng trong một cái hệ thống ERP đó là cái account này. Cái account này các bạn thấy nó là account từ cái chart of account ra đó. Đây là chart of account của chúng ta. Nếu mà các bạn chưa xem cái video về chart of account thì nhớ xem nha. Chúng ta thấy bản thân chart of account cũng là một loại master data đó. Tại vì sao? Trong tất cả những cái loại master data khác mình đều sử dụng thông tin là account nè. Các bạn thấy không? Đây. Các cái loại master data khác đều có thông tin account từ cái COA, nên COA bản thân nó cũng là một loại master data ha. Và đó là lý do tại sao mình để nó đầu tiên ở đây. Nếu mà các bạn triển khai một cái hệ thống ERP hay kế toán thì một trong những cái master data đầu tiên mà đơn vị triển khai sẽ hỏi các bạn là cái chart of accounts của chúng ta. Rồi tại vì chúng ta cần có cái chart of account để chúng ta set up những cái master data khác như là customer, supplier, bla bla bla. Bây giờ chúng ta thì ngó supplier xem chúng ta cần những thông tin gì. Nó cũng rất là tương tự với lại customer ha, cũng có mã số, tên, account, một cái group để cái trường này thường là để làm báo cáo, rồi địa chỉ, mã số thuế, rồi cũng có credit term, cái ngày công nợ mà cái
nhà cung cấp cho chúng ta. Đối với tài khoản ngân hàng thì cũng có mã số, tên, account nè. Và đối với tài khoản ngân hàng thì cái cột currency này rất là quan trọng ha. Thường chúng ta sẽ có tài khoản ngân hàng bằng ngoại tệ nữa, chứ không phải là chỉ có Việt Nam đồng không, hay là một cái đồng tiền bản địa. Ví dụ như nếu mà mình làm việc ở châu Âu đi, thì thường thường là mấy cái tài khoản ngân hàng nó sẽ là bằng euro, nhưng mà lâu lâu chúng ta cũng sẽ có những cái tài khoản ngân hàng bằng đô hay là yen này nọ, thì chúng ta phải biết được cái currency này rất là rõ. Đối với item ở trong những cái hệ thống khác nhau thì nó có thể gọi item này là products, hay là item, hay là bằng một cái thuật ngữ khác ha. Nhưng mà nói chung lại nó là những thứ mà chúng ta mua và bán. Thì ví dụ như chúng ta nhìn vào cái tên cái item list ở đây, chúng ta có là nguyên vật liệu là raw material nè, spare part là phụ tùng, và product là những thứ chúng ta, final product là những thứ chúng ta bán ra ha. Set up một cái item master data nó sẽ rắc rối hơn là những cái master data, 4 loại master data kia. Như các bạn thấy là chúng ta có đến 3 cái cột account lận. Thì cái này mình sẽ giải thích kỹ hơn khi mà chúng ta nói về inventory ha. Và cuối cùng là fixed asset, là tài sản, các loại tài sản của chúng ta. Tài sản thì có tài sản hữu hình và tài sản vô hình. Thì thường tài sản chúng ta sẽ cần biết ngoài như là mã số, tên, cũng có account nè. Chúng ta còn biết thêm những thông tin khác như là ngày chúng ta mua, và ngày cái sản phẩm đó nó không còn hữu dụng đối với công ty nữa. Chúng ta cần biết những cái thông tin này để tính khấu hao. Chúng ta cũng sẽ đi sâu vào cái phần này khi mà chúng ta nói về fixed asset. Nhưng chúng ta thấy là chúng ta cần những cái thông tin mình vừa mới kể ra là những thông tin mà chúng ta sẽ dùng hoài trong cái quá trình hoạt động của công ty, đúng không? Đó là lý do tại sao chúng ta gọi chúng nó là master data. Thì thường master data nó là một cái danh sách được tạo trước khi mà chúng ta cho người dùng vào sử dụng một cái hệ thống. Chúng ta phải tạo ra những cái danh sách này trước. Khi mà người dùng vào sử dụng hệ thống thì họ không cần phải nhập những cái thông tin lại nữa. Ví dụ như những cái customer mà thường xuyên mua đồ của mình, những cái supplier mà thường bán hàng cho mình, những cái item mình thường mua và bán là nó phải có sẵn trong hệ thống rồi. Thì người dùng vào họ chỉ cần chọn thôi, chứ họ không cần phải gõ lại từ đầu. Và cứ khi mà có mỗi một cái giao dịch mới thì họ chỉ vào, họ chọn cho cái giao dịch đó, chứ họ không cần phải nhập lại mã số, tên này nọ. Đó là cái công dụng mạnh nhất của master data. Rồi, bây giờ hãy nói đến general ledger và subledger. General ledger và subledger, nếu mà đặc biệt là đối với các bạn về kế toán ha, mới ra trường, có thể các bạn sẽ hay bị lộn hai cái thuật ngữ này. Và mình thấy là ngay cả những cái bạn mà làm trong ngành finance nhưng mà không phải là dân kế toán nha, thì họ cũng hay rất là lộn cái general ledger với lại cái subledger. Nói kỹ lại thì nói đơn giản á, thì general ledger là chúng ta đang nhìn một cái, mình có thể gọi nó là một cái general ledger. Thì general ledger là tất cả những cái giao dịch, những cái journal entry mà được tạo ra trong cái sổ cái của chúng ta. General ledger là sổ cái. Thì cái sổ cái của chúng ta, khi mà chúng ta nhìn vào, chúng ta sẽ thấy mọi thứ ở cái level là cái account thôi, đúng không? Chúng ta không có cái gì chi tiết hơn nữa. Nhưng mà đối với một số cái account như là asset nè, như là bank balances nè, chúng ta cần biết những cái thông tin chi tiết hơn ở trong đó. Đặc biệt là khi mà chúng ta đi xuống inventory ha, hàng tồn kho nè, rồi chúng ta có công nợ nè, nợ phải thu phải trả nè. Thì khi mà chúng ta nhìn vào cái này, chúng ta cần biết chi tiết là cái nợ phải thu của chúng ta là chúng ta cần phải thu của customer nào, đúng không? Phải trả là chúng ta phải trả cho supplier nào. Inventory của chúng ta là còn những cái item nào trong nhà kho của chúng ta chẳng hạn. Thì đối với những cái account này
khi mà ghi nhận một con số ở cái account này không thì nó sẽ không hỗ trợ cho chúng ta trong cái việc mà quản lý và vận hành công việc của chúng ta. Do đó, chúng ta đối với những cái tài khoản như thế này chúng ta cần có một cái subledger, có nghĩa là một cái level thấp hơn ha, một cái thứ hạng thấp hơn để mà ghi nhận chi tiết hơn về những cái giao dịch này. Thì ở đây mình có tạo sẵn hai cái ví dụ cho subledger. Những cái account mà các bạn thấy có màu ha thì là có subledger, ví dụ như cái màu cam này là có cái subledger, màu cam này tương ứng là fixed asset nè. Màu xanh thì có subledger bank account tương ứng dưới đây. Thì hãy xem sơ về một cái ví dụ như ở đây chúng ta thấy là leasehold improvement, ở đây nhìn vào subledger thì mình thấy là mình có cost là 1.000. Furniture nội thất thì mình có cái cost là 400. Nhưng mà mình muốn nhìn kỹ vào xem trong cái 1.000 với cái 400 này là mình có những cái tài sản nào. Thì ở cái mức độ general ledger mình không thấy được cái điều đó, mình phải là vào cái fixed asset subledger nè thì mình mới thấy. Thì các bạn thấy là fixed asset subledger thì nó sẽ dùng lại những cái thông tin từ master data đúng không? Đây là cái phần master, đó là lý do tại sao mình để hai thứ này trong cùng một cái sheet ha. Thì nhìn kỹ xem trong leasehold improvement thì mình chỉ có một asset thôi, gọi là tiền sửa chữa nâng cấp văn phòng. Thì tổng giá trị của cái tài sản này là 1.000. Nhưng mà trong cái nội thất của mình thì mình có hai cái tài sản này. Thì hai cái tài sản này mình đã gộp ví dụ như 3 cái bàn vào một cái tài sản, tại vì nó bản chất nó giống nhau, và 12 cái ghế vào một cái tài sản, và tính ra là mình chỉ có hai loại tài sản ở đây ha. Và giá của chúng nó là 3 cái bàn là hết 180 và 12 cái ghế là 220 ha. Khi mà mình tổng cộng hai cái này lại nó là 400 thì nó bằng với lại cái 400 mà các bạn thấy ở đây nè. Đó. Thì chúng ta biết được là trong cái nội thất của mình trong cái 400 này là nó có hai cái tài sản, và mức độ thấp hơn nữa là 3 cái bàn và 12 cái ghế chẳng hạn. Một cái ví dụ khác là về bạn ngặt hạo dưới đây đi. Ví dụ như ở đây mình thấy là tất cả những tài khoản ngân hàng mà bằng tiền VND của mình là mình có cái số dư là 200, USD là mình có số dư là 100. Thì khi mà nếu mà trong trường hợp một công ty mà có rất là nhiều tài khoản ngân hàng thì sao? Thì chúng ta phải vào cái subledger đây để chúng ta xem. Subledger là một cái từ chung để gọi những cái level thấp hơn cái general ledger. Thì mỗi cái subledger nó sẽ có tên riêng. Ví dụ như các bạn thấy ở đây là nó có tên là cash book hoặc là bank book. Thì ở đây chúng ta thấy là công ty này có đến 2 tài khoản Việt Nam đồng lận, cùng một ngân hàng nhưng mà đến 2 tài khoản, và nó được link vào cùng một cái tài khoản VND này ha. Thì đây tổng là 200 như chúng ta thấy ở ngoài kia nè. Đây mình ghi lộn, đây đúng là 100 thôi. Còn công ty này chỉ có một tài khoản USD thì dễ rồi. Cái số dư này nó sẽ tương ứng với cái số dư của cái tài khoản này. Và hiện tại công ty không có tiền mặt. Không, nếu mà chúng ta thấy tổng ở đây là 300, chúng ta quay ngược lại General Ledger thì ở đây chúng ta có 300. Với những cái subledger khác chúng ta sẽ được nghiên cứu kỹ hơn ở những video sau khi mà chúng ta có nhiều dữ liệu hơn ha. Thì đó là một chút high level về lý thuyết. Nếu mà các bạn xem cái video mà cách mình tạo nên cái file Excel này, nó cũng giải thích thêm cho các bạn cái cơ chế hoạt động của những cái thông tin này ha. Thì mình sẽ đi về cái tab, cái sheet đầu tiên này để mình giải thích thêm về cơ chế hoạt động của 3 cái thông tin này. Bây giờ journal entry, đây là cái sổ mà mình sẽ ghi nhận tất cả các cái giao dịch trong công ty, cái giao dịch mà sẽ phát sinh ra journal entry. Thì trong trường hợp mà những cái tài khoản mà có subledger đó, các bạn thấy ở đây, phố màu đen đen này,
Chúng ta thấy tên của mấy cái subledger của chúng ta ở đây không? Thì thường thường một hệ thống ERP hay là một cái phần mềm kế toán, nếu mà mình set up á, là cái subledger của mình nó phải được kết nối với lại cái general ledger của mình. Theo mặc định là hệ thống nó nên được kết nối, nhưng mà mình biết có một số công ty vì lý do gì đó, có thể là họ không biết trong quá trình triển khai, họ không có kết nối subledger với lại general ledger của mình. Thì các bạn nếu mà không kết nối, sau một thời gian các bạn thấy là cái tổng của cái subledger với cái tổng của cái general ledger nó sẽ bị khác nhau. Và lúc đó đi tìm kiếm những cái giao dịch mà tạo ra cái sự khác biệt đó là rất là mệt mỏi luôn. Nên ngay từ đầu, khi mà các bạn triển khai set up một cái hệ thống mới, luôn nhớ là chúng ta nên liên kết subledger với general ledger. Thì cái việc liên kết nó sẽ hiện qua như thế nào? Khi mà chúng ta liên kết subledger với lại general ledger á, thì khi chúng ta tạo ra một cái journal entry hay là một cái giao dịch trong hệ thống á, chúng ta sẽ không được chọn trực tiếp cái account, mà chúng ta phải chọn một cái giá trị trong cái subledger của chúng ta. Ví dụ như ở đây mình tạo thử một cái invoice ha. Invoice là sẽ tạo cho customer đúng không? Thì mình không được nhảy vô trực tiếp mình tạo cái account này, mình sẽ không chọn cái account này. Mình đã set up cái hệ thống theo cái kiểu là trong đây mình sẽ không thấy được cái trade receivable trong cái danh sách này. Mình đã loại bỏ tụi nó ra rồi ha. Ở đây mình chỉ thấy được những cái tài khoản mà không có subledger thôi. Đối với những cái tài khoản mà có subledger thì mình bắt buộc phải chọn một trong những cái giá trị ở đây. Ví dụ như ở đây mình muốn chọn customer thì mình vào đây, mình lựa customer B, customer C gì đó. Thì khi mà mình lựa, các bạn thấy là hệ thống tự động nó biết là cái customer này đã được link với cái account này, và nó tự động nó nhập cái account này cho mình không cần phải nhập lại nữa. Thì đó là sự liên hệ. Đó là sự liên hệ khi mà cách mà hệ thống nó hoạt động khi mà chúng ta kết nối subledger với lại general ledger. Rồi mình làm một cái ví dụ khác ha, ví dụ như một cái dòng thứ hai khi mà mình tạo ra hệ thống đi. Đây là ví dụ sale ha, thì mình làm một cái ví dụ khác đi, ngày 2 tháng. Mình có một cái invoice, nhưng mà từ một cái supplier ha. Cái này nè, chứ không phải là mình không có xuất invoice từ hệ thống mà mình nhận được một cái invoice. Thì cái đó là liên quan đến một cái supplier đúng không? Khi mà muốn tạo ra cái dòng debit hay credit của mình thì mình phải select một cái supplier, ví dụ như supplier B đi. Thì các bạn thấy khi mà mình lựa supplier là hệ thống tự động chọn account code cho mình không cần phải gõ lại cái account code này nữa. Tất nhiên đó là nếu mà chúng ta dùng một hệ thống kế toán hay là ERP. Ở đây các bạn thấy ngay cả khi nếu mà các bạn làm kế toán trên Excel, các bạn vẫn có thể làm được như vậy nếu mà các bạn set up cái file của các bạn như cái cách mà mình làm. Thì tất nhiên là phải tốn nhiều công sức hơn set up cái file lúc đầu. Nếu mà các bạn muốn làm như vậy, nhớ xem cái video kia nha. Và đó là sự liên hệ giữa master data. Như các bạn thấy là master data là những cái giá trị mà mình được phép chọn ở đây nè, là nó được tạo sẵn cho mình rồi. Mình không cần phải tạo lại mỗi khi mà mình muốn tạo một cái giao dịch. Và khi mà mình tạo một cái data trong master data trong cái sub ledger thì nó tự động biết là cái account code trong cái general ledger là gì luôn. Rồi, hôm nay chỉ có vậy thôi. Những cái video sau mọi thứ sẽ còn trở nên rắc rối hơn, nên các bạn nhớ chú ý xem tất cả những cái video trước khi mà xem những cái video sau nha. Xin chào.